10 cặp full gold đi bông full vẫy và chấm tay bơi. Combo 30 cặp wheel coi sọt gửi anh Đạt Vĩnh Tre nha. Cái khay này thì nó có tới hơn 20 cặp lận, tại vì mình cũng có soạn chung cho một anh khách ở Đồng Nai. Mình xin nhắc lại một lần nữa, full gold mà các bạn muốn nó lên màu đẹp á, các bạn phải bỏ trong màu nền đen và các bạn đem ra nắng, các bạn xô lên, các bạn quay thì nó sẽ lên màu rất là đẹp nha. Còn nuôi á, thì mình phải nuôi ở trên nền trắng hoặc là trên nền vàng, tốt nhất là vẫn là nền vàng nha các bạn. Đó, đây là những cái hồ cá giống nè, mình đều lót bạc cam hết. Còn đối với wheel coi sọt á, thì mình sẽ nuôi ở trên nền bạc màu xanh dương nha các bạn. Đó, màu xanh dương hoặc là xanh lá cây hoặc là nền xi măng đều được nha các bạn. Dòng wheel coi sọt này thì nó tương đối rất là dễ nuôi và không kén màu nền, đối với màu nền nào các bạn chơi cũng được hết trơn á. Và các bạn lưu ý giúp mình một cái vấn đề nha, wheel coi sọt thì size nó sẽ không có to giống như những cái dòng khác đó các bạn. Size nó 3 tháng rưỡi mà nó chỉ bằng những cái dòng khác size tầm khoảng tháng rưỡi à, tại vì cơ bản nó đã ngắn rồi. Với lại cái dòng này nuôi nó lâu lớn bà cố nội luôn các bạn ơi. Bây giờ thì đi soạn chống full gold. Đối với combo full gold á, nếu mà các bạn không dặn mình sẽ mặc định bắt cho bạn nửa này nửa kia. Có nghĩa là phân nửa trống gen và phân nửa trống đi bông để vừa nuôi đẹp mà vừa nuôi sinh sản được luôn. Còn nếu như các bạn có nhu cầu muốn bắt trống gen hoặc trống đi bông toàn bộ hết thì nhớ dặn mình để mình note lại đơn hàng nha.